Chào mọi người, hôm nay là cuối tuần mà thằng quay phim không có nhà. Nhưng ngặt một cái là tôi lại muốn làm một tập mới. Cho hôm nay là tôi bạo gan, tôi đứng máy luôn, kiêm quay phim luôn. Đấy, hiện tại là tôi đang đứng ở sân banh trước cửa nhà tôi. Tôi mở rộng cho mọi người coi. Chắc thì lúc trước sân banh này người ta vẫn đá bình thường, nhưng mà nay thì bỏ hoang lâu rồi, nên là cây cối mọc tùm lum la này, rác nữa, đủ thứ. Sân banh rộng lắm, xưa tôi đá banh đây suốt. Đấy, rộng không, giờ người ta chăn bò rồi nè. Và hôm nay dự định của tôi là dắt mọi người đi trang trại dế, mua dế về làm. Trang trại đó thì cách xa ở đây ạ, đi tầm 10 cây số á. Vắng vắng thì chạy tầm 15 phút tới rồi. Đấy, giờ tôi vô tôi chuẩn bị đồ và con đi theo tôi nha. Đi thôi. Mình đi nãy giờ tới nè bà con. Mình quẹo trong ở đây, ở trong hẻm này là tới. Đi một mình cho nên là rất là khó khăn trong việc mà vừa chạy vừa quay, nên những cái cảnh nào đẹp thì tôi sẽ ngừng lại tôi quay. Những cái đường rẽ trang trại dế lúc nãy là mình quẹo vô á, xài tầm 300 m nữa là tới đây này, đẹp không? Giờ ở đây người ta đang kéo cá rồi. Đang kéo, không biết có hay không. Còn một thao luôn, thao cá luôn. Quyết tâm là đi theo tới cùng luôn. Bây giờ tôi đứng chờ cũng 10 phút hơn rồi mà chưa thấy vợ cái mẻ lưới này. Cái bà đó đang rửa cá. Thôi bây giờ mình đi cho kịp giờ nha mọi người. Coi đây được rồi, trưa rồi. Thức ăn. Cái này là mình mặn sao chú? Cũng như là với trứng thì người ta mới lặt cánh. Còn bay với thịt này là tất nhiên là với trục này nè, là nó đâu có cánh đâu, mình không có cánh nè. Chỉ có vài ba con có cánh là công nó làm nó cánh ra thôi. Trời, vậy giờ là mặn không được hả ta? Mặn cực có hả? Lâu không? Tại vì mặn là con dế chừng nào nó có cánh như con dế cánh lọt như vậy á, rồi bắt đầu công mới lặt cánh ra nó làm. Dạ. Vậy giờ là chú chỉ có sẵn nè. Có sẵn, tại vì công nó làm vô một lọt một lần ra mấy chục ký rồi. Mấy chục ký rồi. Ở này mình làm món gì ta? Dế này mình chiên nước mắm hay là làm lăn bột họ rồi đó. Chiên nước mắm nữa hả? Chiên nước mắm chắc ngon ạ. Chiên nước mắm thì nó ngon rồi, lăn bột cũng ngon. Rồi vậy chú lấy con nửa ký đi. Nó quay vô trong á, mấy cái trong này đi. Giờ mình vô mình tham quan trang trại dế này đi. Nãy con đi ở ngoài đường mà không biết hướng thấy để bảng thì chạy theo thôi. Đấy, người ta nuôi dế rất là nhiều, quá trời luôn. Cái này giờ đó còn cái này mới đỡ. Dế quá trời dế. Nếu bình thường mình nuôi có bao lâu là mình bán được chú? Như ra con dế trứng thì nó phải từ 50 đến 55 ngày, còn dế thịt thì từ 32 đến 35 ngày mình làm. Vậy hả? Tại vì cái này nó có hai mặt hàng. Dạ. Cái này như thế này là bán được rồi phải không? Như này nè. Cái này là giờ nó đang bắt đầu nó bung cánh lên vậy nè. Là chuẩn bị để làm dế trứng. Dế trứng hả? Là nó bung cánh, mình để cho nó lên cánh, nó bụng có chữa rồi mình mới đem ra mình làm thịt. Còn phía bên mấy bên chỗ bên này đây.
Cái này là dế con nhỏ. Này còn nhỏ hả? Dế này còn nhỏ hơn. Lên rồi. Cái này đỡ ăn cái gì chú? Nó ăn cám với lá mì. Còn có khi mình muốn làm thịt đó mình ca thức ăn mình cho nó củ sắn vô cho nó tẩy qua cái chất xám còn lại trong cơ thể á. Dạ. Mình cho nó ăn củ sắn vậy cái mình bỏ 4 tiếng hồ sau mình mới làm thịt. Mấy con này nó ăn tạp vậy lắm rồi. Thứ gì nó cũng ăn hết á. Lúc trước gần nhà tôi có người nuôi mình cũng biết. Ta lấy mồi này câu cá cũng dữ lắm. Rồi. Có từng bịch vậy bỏ sẵn luôn. Mình ăn mình chế biến ra từ từ. Nhưng mình khách nhiều á mình làm chuyên lần bịch 2 bịch. Về thịt đóng gói này. Đặc sản ở miền Tây nè. Cái này là bao nhiêu ta? Nửa ký, đồng là nửa ký. Hòa về nửa ký. Này là với thịt, còn với trứng nó tem màu xanh. Rồi. Với trứng nó đã hết rồi. Bây giờ sau khi mà nói chuyện với lại cái anh chủ tiệm đó, tôi đã mua được một bịch dế nè. Và mình hỏi anh nó trả lời rất là nhiệt tình, không có giấu giếm gì hết á. Tan. Ok, bây giờ mình sẽ unbox cái hộp này. Rồi trong đây có gì nha. Đây. Một cái Cavisit 5 bịch dế. Đây 5 bịch. Đây mình mở ra coi. Có gì trong đây nha. Coi. Có dế với có gì? Lại có côn trùng cánh kháng. Đây. Dế người ta đã mần. Đâu rồi? Đây. Dế người ta đã làm sạch sẽ cho mình rồi. Mình chỉ đem về rã đông là nấu thôi. Coi kỹ không mọi con. Cái này là người ta đã lặt cánh này, lấy bụng ra, lấy ruột ra rồi. Này, an tâm, sạch sẽ. Ai kỹ thì có thể là bỏ cái phần chân này đi. Phần chân này nè, ăn rất là dễ mắc cổ. Hồi đó tôi ăn tôi bị mắc cổ. Có ai như tôi không? Ăn dế mắc cổ. Nhúng này lâu đúng không? Lâu cái gì mà đâu. Nhúng là kê củi lên, bỏ than lên, chứ củi không kê lên mà cái chừng nào nấy. Chửi quá. Chửi từ sáng đến giờ. Cái này là bếp than mà đâu phải bếp củi đâu. Bếp củi là gác củi là nhúng trên bát củi rồi mới bắt than. À. Ngoại tôi bà con. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình làm chan nước mắm này. Nước mắm này là để mình chiên nước mắm á. Mình làm món dế chiên nước mắm mà. Tất nhiên phải có nước mắm rồi. Giờ mình đổ nước mắm vô. Mình chơi hết chai đi. Hai chai còn có miếng này. Rồi con. Đó. Ồ, này chắc hơi nhiều quá. Xong rồi mình cắt ớt bỏ vô. Cái này là làm càng cay càng ngon nha bà con. Mà tại có bà ngoại tôi ăn nữa nên làm ít cay thôi. Cỡ 2 trái thôi. 2 trái ớt là được rồi. Chứ đúng ra là làm phải nhiều ớt lên. Càng nhiều càng ngon mà. Rồi. Bỏ đường vô, lấy một ít đường. Đây. Một muỗng đường. Rồi, bột ngọt. Vì đây là món chiên nên đường này bỏ không sao hết, không sợ bị khét. Mà lưu ý là mình chiên xong rồi mình mới bỏ đường vô. Thôi mình mới bỏ nước mắm vô. Đây sau xíu rồi tôi sẽ nói. Bây giờ đây cứ là như vậy đi. Ok. Quay lên. Được chưa? Giờ bà ngoại chiên dầu được chưa? Dầu nhiều lên bà ngoại. Được rồi. Dầu nhiều lên cái cho dế mình giòn á. Ngon lắm á. Hôm nay ngoại tôi chiên. Ngồi tôi phụ bếp thôi. Ít phần chế dầu nhiều ở đây á, mình bỏ con dế vô là nó sẽ giòn lên mà mình không có nêm. Tại vì sao? Tại vì mình đã nêm rồi. Mình đã nêm ở trong chén nước mắm này rồi.
Xíu nữa là dế giòn là mình đổ nước mắm vô. Chờ nữa xong. Đó, giờ thành chế chiên nước mắm. Nhưng mà mục đích mình không có đổ vô chung là bởi vì đổ vô nó sẽ mềm. Mình chỉ cần chiên dế cho giòn lên mình đổ rồi mình tắt lửa liền á thì nó sẽ không có mềm. Rồi hiểu ý không? Đấy. Mình đã nêm sẵn đây hết rồi, không sao hết. Chút nhậu không ngoại? Chút nhậu không? Kêu mẹ qua. Qua luôn hả? Ừ. Nhậu ha. Dế thì được chưa rồi? Nó vô đầu mình đổ vô rồi con. Hết vô luôn. Chút vô. Cái chân bắn á. Đây đây. Nhiều quá nó không có giòn. Thôi viên đây thôi. Cái này chúng mình tính tiếp. Viên nãy sao? Cái này có nhiều loại đó mà. Nãy cái người mua hỏi người ta cái người ta chỉ mình nhiệt tình đó. Đừng trộn, khoan trộn, chân vàng. Nãy vô con hỏi người ta trả lời nhiệt tình đó. Không giấu. Ngu ta còn mừng. Đợi Tết bán mấy trăm ký á. Này với nuôi không? Với nuôi. Nhà ông phu. Đâu đầu. Thì đút cái đầu ra, cái đút cái cứt này. Giờ mình lọc tỏi đi, chút nữa mình giật tỏi đây luôn. Cái nguyên củ hả? Cắt bằng đôi. Lấy dao đi, lấy dao này. Quay một mình cực lắm. Không có thằng quay phim ở đây, hôm nay mình tôi gánh luôn. Mà vui. Chiên thơm không? Nhìn ngon không? Nói chuyện thôi, tại con dọn dọn. Giờ bắt đầu mình bỏ tỏi vô. Đã, đẹp quá. Rồi con, nhìn kỹ đi. Dế bắt đầu gần giòn rồi đó, nãy giờ mình làm được cỡ 5 phút rồi đó. 50 phút kìa. Xíu nữa là cái này ăn là bùi tỏi á. Bước người lấy cái sạn. Trộn ngoài. Thơm ghê ha. Cái này mình làm tầm 3 phút nữa là được rồi. 3 phút nữa là giòn rồi. Đấy, mình cứ để lửa vậy đó. Thử đây. Thử con. Thử con coi. Nóng. Bỏ ngoài chĩa. Sắp rồi, cái này đảo vào lửa xíu nữa là cái mình đổ dầu ra bớt, đổ bớt dầu ra cái Chắc dầu bớt cho nó mau giòn. cho nó mau. Đây. Biết rồi. Cái đầu mình sẽ chắc dầu ra. Chắc dầu để đảo cho nó giòn lại. Đó, mình đổ dầu ra nha. Để vậy đảo lại cho nó giòn. Bắt đầu mình đảo tiếp. Còn dầu lâu giòn. Xong rồi nước mắm lúc nãy mình đã nêm rồi nè. Đây, coi kỹ. Chứ nước mắm lúc nãy tôi đã làm rồi nè, để ăn xài ngon lắm. Bây giờ không ăn xài được, phải làm cái này. Nào mình chan vô cái này xong mình tắt lửa là xong rồi đó. Mình chan vô luôn nha. Có ớt nè. Có ớt nè. Ít ớt lắm. Mặn á. Không. Thôi không chờ nữa. Bỏ đi dừa hơi nhiều quá mặn. Mặn á. Rồi. Bỏ bột ngọt rồi chưa? Bỏ rồi, giờ thêm miếng đường nữa. Thôi nhìn nó xuống rồi đó. Rồi. Thêm miếng đường mà trộn luôn nha. Rồi. Quá ngon luôn. Đó. Nhắc. Rồi. Nhắc xuống đi chứ. Nhắc xuống rồi. Đó. Đấy, giờ mình bắt đầu mình ăn.
Mà ăn thử, mà ăn thử coi thấy ngon không? Nhộng á. Ngoại cũng uống bia nữa không? Ít không? Cái gì? Thôi đổi chén, con chén này nè. Vô, cũng ly đi. Hết ly này nổi không? Uống không xỉu luôn. Thôi uống. Giới thiệu bà con coi cái này rượu gì ngoài? Cái này ngoại làm hả? Chanh. Ăn thì uống vô đi. Chanh không có gì nữa không? Chanh với đường phèn. Đường phèn hả? Rồi rượu nữa. Ăn đi. Cay không? Rồi món này thành phố bán mắc lắm á. Rồi, đây là phanh cứng của mùa gặt miền Tây nha bà con. Còn ngoại tôi. Phanh cứng luôn. Phanh cứng ngắt luôn. Vô ngoại, vô cái nữa mình nghỉ đi. Để bà con người ta ăn cơm. Nghỉ nha bà con. Ủa ngoại, vô.